Whatever good we can do or bring some fun back and share with the people. Giống nhau á. Chị đưa máy đây lên. Ít thôi, ít thôi, ít thôi. Ít thôi, ít thôi, nhiều lắm rồi. Đi đây một cái. Không nghĩ là cho mình. Chồng ơi, chồng ơi, chồng ơi. Nhiều bé đây anh. Cái coi review giá. Hay là chúng ta lại tốn 20.000 thêm rồi. Phải rồi. Nha. Ngộ đúng không? Không có gì ngọt đâu. Ngộ đúng không? Nó rẻ. Cái bột nó cũng lạ hơn nhé. Ừ. Cái bột nó rất là lạ luôn. Nó không bột nếp. Cái này nhưng mà cái này là chắc chắn là bột lọc. Chị em ta đánh một nửa.
Nay chủ nhật bé. Ngày thì leo núi Ninh Bình ha, hang múa đồ múa